Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một đất nước vô cùng thú vị. Ở đất nước tuyệt vời này, các thương nhân tự hạ giá mà bạn đã nêu ra. Khoảng 40 năm trước, khu vực này được coi là một trong những vùng lạc hậu và khô cằn nhất hành tinh. Đất nước này là một trong những nơi an toàn nhất trên trái đất, hầu như không có trường hợp trộm cắp. Phòng khách sạn thậm chí còn thiếu két sắt cá nhân, vốn là thứ không thể thiếu của các khách sạn danh tiếng trên thế giới. Quốc gia này được gọi là câu chuyện cổ tích của phương Đông vì sự kết hợp hiếm có của các vùng khí hậu và thiên nhiên khác nhau. Hệ thống giáo dục và chăm sóc y tế miễn phí, có 350 ngày nắng trong năm. Ở đây mỗi người dân khi đến tuổi thành niên đều được cấp một lô đất để làm nhà ở. Và vào ngày lễ chính của đất nước, nhà vua xóa sổ các khoản vay tín chấp. Ở đây không có thuế cho các cá nhân và bị bỏ tù vì tội ngoại tình. Ở đất nước này không có tình trạng thất nghiệp, không có người vô gia cư, không có người ăn xin. Hệ thống chăm sóc sức khỏe quốc gia là một trong những hệ thống tốt nhất trên thế giới. Và các bạn đã biết đây là quốc gia nào chưa? Đây là Vương quốc Hồi giáo Oman, nằm ở phía đông của bán đảo Ả Rập, nơi sa mạc tiếp giáp với Ấn Độ Dương. Lịch sử tồn tại của quốc gia này được tính hơn 2.000 năm. Vào năm 1970, khi Sultan Qaboos lên nắm quyền với sự giúp đỡ của người Anh, thay thế cha mình là ông Sultan Said, Oman vẫn là một quốc gia nghèo nàn, lạc hậu. Về mức sống, đất nước này ngang bằng với các nước nghèo nhất châu Phi, chịu vô số xung đột giữa các bộ tộc và thực tế bị cô lập với thế giới bên ngoài. Không có bệnh viện và trường học, không có đường xá, không có đài phát thanh, thậm chí cả ủng và kính râm cũng bị cấm. Sau khi Sultan Qaboos lên nắm quyền, Oman, như người dân địa phương nói, thức dậy và tiếp tục tỉnh táo cho đến ngày nay. Ở đất nước này có một chế độ quân chủ chuyên chế, điều này cũng hiếm thấy ở thời đại chúng ta. Sultan Qaboos bin Said Al Said là quân chủ cai trị đất nước trong suốt 42 năm qua. Nhiều bức ảnh chân dung của ông được treo khắp thành phố và cách mà chính người Ả Rập nói về ông nói lên tình yêu của người dân đối với người cai trị của họ. Vị vua trong 42 năm qua đã xoay sở để kéo đất nước ra khỏi cảnh nghèo, từ quốc gia chỉ có duy nhất 1 km đường giải nhựa đến một quốc gia phát triển nhanh chóng, phát triển tốt. Về mức độ giàu có, không thua kém gì những gã khổng lồ tài chính như các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hay Qatar. Ưu điểm rõ ràng nhất của Oman là một quốc gia siêu giàu nhờ sản xuất dầu mỏ, chiếm 64% tổng GDP của cả nước. Quốc gia này bảo tồn bản sắc của mình và không đi vào đường ray phát triển văn hóa của châu Âu, trái ngược với UAE, đang tham gia cuộc đua những dự án chọc trời cao nhất thế giới. Tất nhiên, kho bạc của quốc vương nhận được doanh thu từ việc bán dầu, hay nói đúng hơn, thậm chí không phải kho bạc mà là những chiếc dương của Sultan. Như người dân ở đây hay nói vui, dầu và đô la được xếp ngay ngắn trong ngăn kéo ở dinh thự của quốc vương. Họ nói rằng sự kiên nhẫn của những con người đã giúp người cai trị hiện tại lên nắm quyền đã hết. Sau khi lũ chuột ăn hết đồ trong một trong những chiếc dương, đặc biệt là nhắm vào các tờ đô la. Ở Oman lúc này chỉ có 3 trường học, không có hệ thống chăm sóc sức khỏe nào cả và chỉ có khoảng 10 km đường giải nhựa. Nhưng tất cả điều này không làm khó được nhà cai trị trẻ tuổi và đầy tham vọng. Người đã sống ở Anh từ năm 16 tuổi và trở về quê hương của mình sau 15 năm. Trước hết, Qaboos theo đúng nghĩa đen đã xóa sổ các quan chức tham nhũng khỏi các cơ quan chính phủ, nắm quyền kiểm soát trực tiếp đối với nguồn thu từ dầu thô cho ngân sách. Ngoài ra, trong những năm 1970 ở Oman đã khai thác được một số mỏ dầu quan trọng đến tận bây giờ cho đất nước. Và nếu vào năm 1970 thu nhập bình quân đầu người ở Oman là khoảng 300 đô la Mỹ, thì vào năm 1991 nó đã là 7.000 đô la Mỹ và bây giờ, theo một số nguồn, nó đã là hơn 60.000 đô la. Thủ đô của Oman, thành phố Muscat trải dài dọc theo vịnh Oman 50 km. Nếu Rio de Janeiro mà đã thu hút được nhà chiến lược vĩ đại, được coi là thành phố của quần trắng và thủ đô của các tiểu vương quốc, Abu Dhabi là thành phố của những chiếc xe limousine trắng, thì Muscat có thể mạnh dạn gọi là thành phố của những ngôi nhà trắng. Đẹp mắt với những ngôi nhà 2 đến 3 tầng màu tuyết trắng tạo nên cảnh quan kiến trúc tuyệt vời của thủ đô Oman. Muscat đã có được diện mạo ngày hôm nay chỉ trong 2 đến 3 thập kỷ qua. Nó là một thành phố trẻ cho những người trẻ tuổi,
Thị trưởng Muscat cho biết hơn 60% cư dân là người dưới 30 tuổi. Con số đáng kinh ngạc, Muscat có 350 ngày nắng trong năm. Vào tháng 7, trong bóng râm, nhiệt độ không khí không xuống dưới 40 độ, trên thực tế như 50 độ. Người dân trốn nóng sau bóng rèm, dưới sự mát mẻ của điều hòa, bên tách cà phê Bedouin độc đáo. Oman được coi là quốc gia hiện đại nhất trong Vịnh Ba Tư. Ở đây, không giống như các quốc gia láng giềng với chế độ quân chủ bảo thủ hơn, phụ nữ có thể xin việc làm trong mọi lĩnh vực. Họ có thể làm tài xế taxi, cảnh sát. Ở đây người phụ nữ có quyền làm đơn ly hôn, và lý do của cuộc hôn nhân tan rã có thể không chỉ là sự phản bội của chồng cô, mà đơn thuần có thể là không hợp nhau. Oman là quốc gia đầu tiên ở Trung Đông cho phép phụ nữ nắm giữ các vị trí quyền lực. Người phụ nữ trong gia đình rất được kính trọng. Lời nói của mẹ là luật và không được bàn cãi. Sự nhận thức chuyên nghiệp và quyền tự do của người phụ nữ Oman không bị giới hạn. Ở Oman, một người phụ nữ có toàn quyền nộp đơn ly hôn. Có thể có nhiều lý do, sự phản bội của chồng, đánh đập, rượu chè và thậm chí cả tính cách không hợp. Vâng, và đó là những điều không thể xảy ra trong các chế độ quân chủ láng giềng. Phải nói rằng tòa cũng cố gắng giữ gia đình đến cùng. Trong trường hợp lỗi thuộc về người chồng, anh ta có nghĩa vụ giúp đỡ về mặt tài chính cho người vợ cho đến khi cô ta lấy được chồng mới. Tuổi kết hôn bây giờ của các cô gái Oman là khá muộn so với thế giới Hồi giáo. Thường ở tuổi 23, 24, mọi người đều cố gắng để có bằng đại học. Đất để xây dựng ngôi nhà đầu tiên được cấp cho bất kỳ công dân nào khi đủ 18 tuổi. Điều này áp dụng cho cả nam và nữ. Diện tích tiêu chuẩn là 400 m². Đất được cấp ở nơi mà bạn đã đăng ký hộ khẩu. Cần phải đợi vài năm để có được mảnh đất. Tại thời điểm làm hồ sơ, thủ tục, công dân nộp thuế một lần duy nhất. Nhà ở sẽ phải được xây dựng bằng tiền tiết kiệm của riêng bạn. Bạn có thể vay một khoản và lãi suất cho nó sẽ cố định suốt thời gian vay và sẽ không quá 6% mỗi năm. Điều này có trong bộ luật của Oman. Nếu thu nhập của gia đình dưới 1.000 đô, nhà nước cũng sẽ cho một căn hộ miễn phí, tất nhiên là một căn hộ nhỏ, không phải ở gần trung tâm. Đây gọi là nhà ở xã hội, được cung cấp cho những người nghèo, khó khăn, thường đó sẽ là quả phụ, người khuyết tật, Bedouin. Những ngôi nhà như vậy được xây cách xa thành phố, ở trên núi hoặc trên sa mạc. Trong những ngôi nhà của những người Oman thuộc tầng lớp trung lưu, ví dụ như ở Salalah, thường có 6-7 phòng và vài phòng tắm. Ngoài doanh thu xuất khẩu dầu, Oman còn có thu nhập từ mảng khác. Chính quyền của các tiểu vương quốc lân cận, với sự phát triển nhảy vọt của các khách sạn 7 sao và hàng tỷ đô la đầu tư vào việc xây dựng các khu du lịch, khu phức hợp, bắt đầu một cuộc chạy đua vũ trang khách sạn trong vịnh. Lặn biển là điểm thu hút du lịch nổi tiếng nhất ở Oman. Khách hàng chính là các gia đình đến nghỉ lễ từ châu Âu, chủ yếu từ Đức và sau đó là khách du lịch Nga. Ở đây áp dụng luật khô đối với đồ có cồn. Chỉ những người theo đạo Thiên Chúa mới có quyền mua rượu. Và sau đó là một số điều kiện liên quan đến lương và chức vụ. Để mua được đồ có cồn bạn phải xác định sẽ mất 10% lương. Đóng một lần trong tháng và chức vụ của bạn mới quyết định được số lượng đồ có cồn bạn có thể mua. Rượu bia được bán độc quyền trong các cửa hàng chuyên. Chỉ có 4 cửa hàng trong Muscat được phép kinh doanh mặt hàng này. Còn lại là trong các khách sạn và nhà hàng sang chảnh. Và tất nhiên giá cả cũng sẽ khác so với các cửa hàng. Không có những bộ mặt ngu ngốc say xỉn, những tiếng la hét, xung đột, những vỏ bia rượu trống nằm la liệt khắp nơi. Sự im lặng, điềm đạm, nụ cười của người dân địa phương, lòng nhân từ của họ. Chúng ta cần gì hơn cho một xã hội bình thường và quan trọng nhất là lành mạnh. Lượng dầu thô, ngay cả ở Vịnh Ba Tư, sớm muộn gì cũng sẽ cạn kiệt. Dầu mỏ không còn ở Bahrain, sẽ sớm không còn ở các tiểu vương quốc. Và theo các chuyên gia, vào năm 2030, trữ lượng dầu và khí đốt có thể cạn kiệt ở Oman. Sự khôn ngoan của các nhà cầm quyền của các quốc gia vùng vịnh nằm ở chỗ họ đã kịp thời hiểu rằng sớm muộn gì người ta cũng phải thoát khỏi sự phụ thuộc vào dầu thô. Sultan Qaboos đã đưa ra chương trình Oman 2020. Định đề chính của nó vào năm 2020 là nền kinh tế của đất nước không còn tập trung vào vàng đen nữa. Bây giờ đất nước đang chuẩn bị sử dụng tài sản lớn nhất của mình, đó khí đốt tự nhiên. Trữ lượng dầu đã được xác nhận của Oman là 5,3 tỷ thùng. Đây là một con số rất khiêm tốn. Với tốc độ sản xuất hiện tại,
Số lượng chữ này sẽ chỉ đủ cho 15 năm. Để so sánh, trữ lượng dầu của Ả Rập Xê Út được tính đủ trong 70 năm, OAE 100 năm, Kuwait là 110 năm. Người dân Oman không chỉ đơn thuần là yêu mến, mà họ còn thần tượng Sultan Qaboos, và thái độ này của họ là lòng biết ơn đối với những gì ông đã làm cho đất nước. Trong các văn phòng của khách sạn luôn có ảnh chân dung của quốc vương, những bài hát dành tặng cho ông rất nhiều. Những chiếc khăn có in hình của ông được bày bán trong mọi cửa hàng và thậm chí bán cả những miếng dán. Điện thoại với hình của ông